thuật phong thủy, dần thân đi đứng bình yên, đến đâu cũng được người quen đón chào. Mão Dậu đến cửa động đào, có tiên đưa đón qua đèo Thiên Thai. Thìn Tuất ai ngóng đợi ai, đường đi suôn sẻ đẹp đôi bạn đời. Tỵ Hợi cuối đất cùng trời, đến nơi đắc địa còn ngồi đắn đo. Tí Ngọ đẹp đẽ tiền đồ, qua sông đừng vội đợi đò sang ngang. Sửu Mùi sẵn kẻ đưa đường, băng đèo vượt suối đem sang đồn điền. Cất nhà quay cửa về nam, quay lưng về bắc không làm có ăn. Lấy vợ hiền hòa, làm nhà hướng nam, chuồng gà hướng đông, cái lông chẳng còn. Trước trồng cau, sau trồng chuối, kim tiền tán lá hiền hòa, vươn cao sung sức, mượt mà xinh tươi. Mới hay, đẹp sáng sáng ngời, môi hồng gia chủ, ru vui tháng ngày. Kim ngân ý nghĩa thương thay, tiền vàng khoan khoái cho ai duyên thầm. Mơ ngày giàu có nâng niu, muôn tia hạnh phúc về nằm bên nhau. Thiết mộc lan ngẩn ngơ mau, lá xanh sọc trắng gợi sầu tương tư. Nở hoa màu trắng hiền từ, đôi khi vàng nhạt tâm tư dạt dào. Ngọc ngân tha thiết biết bao, món quà ý nghĩa ai trao ai kìa. Lộc về đầy ắp sớm khuya, tay yêu rón rén xớt chia ngọt bùi. Thanh lan mát mẻ môi trinh, khen ai bày biện sáng hình quê hương. Không gian ánh sáng dễ thương, ngày em chải tóc soi gương dáng kiều. Cây tài lộc khỏe bao nhiêu, thân cây uốn éo gợi điều chi đây. Mềm mại lạ mắt hương say, giàu sang phú quý đến ngày ôm eo. Cây phất dụ ai trông theo, tình yêu biêng biếc bọt bèo mở duyên. Trên vai gánh đổ muộn phiền, trăm năm khoảnh khắc bến thuyền bên nhau. Thương cây ngọc bích màu xanh, hoa đua nhau nở ngọt ngào thời gian. Ấm no dậy khắp xóm làng, trái tim một thủa xốn sang mặn nồng. Phát lộc hoa ươm nhớ mong, khoác lên màu áo trắng trong tâm hồn. Mang nhiều ý nghĩa vui hơn, gom bao tài lộc đời còn ý xuân. Cây tuyết tùng gợi bâng khuâng, bonsai chăm sóc lâng lâng đêm ngày. Cây thông kiểu dáng liêu trai, dễ dàng thích hợp men say ân tình. Cây lưỡi hổ vẽ bức tranh, vận xuôi khí độc tan tành khói xương. Bóng cây ham sống tơ vương, cho muôn cảm xúc đời thường đó em. Sống đời e ấp làm duyên, mọc con trên nhánh rất hiền thanh tao. Khai hoa nở nhụy vốn mau, nuông chiều vốn dễ lòng nào chẳng siêu. Cây phú quý tỏa hương yêu, thẹn thùng sáng sáng chiều chiều ai hay. Vốn mang phong thủy đa tài, một năm may mắn phát tài tiền vô. Ngũ gia bì sáng non tơ, mọc tùm ở bên bờ thương yêu. Nào đâu kén chọn bình thường,
cho muôn nét đẹp vấn vương cõi lòng. Cây lan ý màu trắng trong, lọc muôn chất độc trên dòng thời gian. Ngày xa tháng gọi năm tàn, nắng còn vương vấn từng trang hẹn hò. Cây dây nhện răng tơ vò, nào ưa ánh sáng xuyên tơ mọc đầy. Tình về đầy ắp kẽ tay, tạo nên nét đẹp nào ai sánh bằng. Cây hương đào nương đôi chân, níu nhau một chút tình gần xuyến sao. Đêm vào giấc mộng chiêm bao, gợi câu ân nghĩa bay vào hương yêu. Cây nguyệt quế tài lộc nhiều, gom kho may mắn trăm điều ngọt say. Chuộng ưa tạo dáng bonsai, ta mê mẩn mãi trong ngoài, ngoài trong. Cây thường xuân lắng động lòng, gieo thương gặt nhớ mênh mông nỗi niềm. Mang bao ý nghĩa linh thiêng, vận xui xếp cánh về miền xa xôi. Hoa trạng nguyên tuổi bồi hồi, cầu mong đỗ đạt triệu người thích mê. Trăm năm giữ vẹn câu thề, mài kinh nấu sử lối về gấm hoa. Cây cọ cảnh vốn không già, quê hương đẫm chất câu ca dạt dào. Mang hơi dân dã xiết bao, đi tìm cái đẹp năm nào đánh rơi. Chầu bà mơ chút tinh khôi, hàng rào ôm ấp bao đời ung dung. Chuộng ngày ta góp gạo chung, tình yêu mở khép bên vùng cỏ non. Nha đam vương vấn tâm hồn, cho ai giấc ngủ sâu hơn bao lần. Thoáng bay một chút bâng khuâng, anh ngồi cắm bút tìm vần gieo thơ. Vạn niên thanh cứ hững hờ, cho triệu may mắn núp bờ tương tư. Đẩy lùi độc tố thừa dư, dồi dào cảm xúc rất ư ngọt ngào. Bạch mã hoàng tử dáng cao, như chàng trai đẹp nôn nao tâm hồn. Nhặt chiều xuôi gió thuận buồm, chút tình lặng lẽ còn buông vai gầy. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.